nay Quyền test bài mixer Yamaha 19 này cho anh Tâm ở ngoài Bắc Ninh ha. Mixer 19 này thì trên YouTube là bên studio đã làm clip hướng dẫn rất là nhiều, cho nên là hôm nay Quyền chỉ test cho anh Tâm nghe thử thôi, rồi khi nào mà gửi hàng anh Tâm nhận được á, thì bên công ty sẽ gửi clip hướng dẫn cho anh xem ha. Giờ mời mọi người nghe thử âm thanh của bàn mixer này ha. Alo, 1, 2. Test nhiêu đó thôi ha, tại vì sáng sớm nay chưa có được ăn sáng, bị bỏ đói nên là không có hơi để hát. Rồi bye bye cả nhà ha, hẹn clip tiếp theo ha.